Xin chào, mình không biết mọi người đã biết hay chưa, Dan không phải kiểu người đi mua sắm nhiều. Tuy nhiên, dù đi mua sắm ít hay nhiều, thì chắc ai cũng đã gặp những trường hợp phải nói về các thương hiệu. Và có một số thương hiệu quốc tế mà người Việt hay đọc sai. Vậy trong video này mình sẽ sửa lại các cách đọc ấy. Và trước khi bắt đầu, mình muốn nói là sau đây có một số thương hiệu đến từ các nước không nói tiếng Anh như Nhật và Đức. Và mình không hướng dẫn cách phát âm theo kiểu chính ngôn ngữ đó, mà là theo kiểu tiếng Anh. Bởi vì các thương hiệu này đã được nhập vào tiếng Anh, nên khi các bạn nói tiếng Anh với người bản xứ thì phải đọc theo kiểu đó người ta mới hiểu được. Ok, chúng ta sẽ bắt đầu với thương hiệu phía sau mình. Các bạn hay đọc phần cuối theo kiểu tiếng Việt là sum, nhưng trong tiếng Anh nó được đọc giống hệt dạng quá khứ phân tử của sing. Sing, sang, sun. Samsung. Ok, tiếp theo là hãng xe này. Khi nói tiếng Việt thì các bạn cứ đọc là Mercedes đi. Nhưng khi nói tiếng Anh thì hãy đọc là Mercedes. Đấy, trọng âm nằm tại âm tiết thứ hai. Say, Mercedes. Ok, đi đâu bây giờ? Một trung tâm tiếng Anh. Đây, tên của trung tâm này thuộc về một vị thần Hy Lạp. Và nó không phải Apollo mà là Apollo. Đấy, Apollo. Còn một trung tâm nữa, ở đây này. Người nước ngoài ở Việt Nam không gọi trung tâm này là ILA hoặc ILA đâu, mà là ILA. Đấy, đọc từng chữ cái một. ILA. Giờ về nhà tí đi. Ok, cái áo bò YouTube siêu ngầu của Dan, nó có cả thương hiệu ở đây này. Nó đọc là, chuẩn bị nghe nhá, Levi's, chứ không phải Levi's. Trọng âm nằm tại âm tiết đầu, và nó đọc là Levi's. Ok, giờ mình cùng ra ngoài làm ly cà phê nhé. Quán cà phê phía sau mình thì chắc là không ai gặp vấn đề về phát âm Starbucks. Nhưng ở đây có một đồ uống mà rất nhiều bạn đọc sai. Chính là cái này. Nó không phải mocha mà là mocha. Hai chữ CH được đọc y như chữ K. Mocha. Còn một quán cà phê nữa. Ở đây, chuỗi quán này hình như chỉ có ở Hà Nội thôi. Và nó không phải Gemini, cũng không phải Gemini, mà là Gemini. Trọng âm ở âm tiết đầu và chữ I ở cuối tuổi nó được đọc là I, Gemini. Ok, quán cà phê xong rồi, giờ đến hai đồ uống bình dân hơn. Thứ nhất là cái này, Milo, không phải, Milo. Giống như hai từ my và lo, Milo. Còn đồ uống cực nổi tiếng này, đương nhiên là nó dễ đọc. Nhưng khi nói tắt thì người Việt nói Coca, còn trong tiếng Anh, Coke mới là từ tát chuẩn. Và các bạn hãy đọc cẩn thận nhé. Đừng đọc thành Coke. Coke. Và Coca hay được uống ở quán McDonald's này. Trong tiếng Anh, nó được đọc là McDonald's. Phần đầu nó rất ngắn, Mc. Trọng âm nằm tại âm tiết thứ hai, Don. Và các bạn hãy nhớ kết thúc bằng U, D, Z. Olds, McDonald's. Tiếp theo không phải về một thương hiệu nào, chỉ là một trò giải trí mà người châu Á cực kỳ ưa thích. Chính là karaoke này. Thực ra, cách đọc của người Việt nó chuẩn kiểu tiếng Nhật hơn cách đọc trong tiếng Anh. Đó là karaoke. Karaoke. Và hát karaoke xong thì nóng lắm. Mình về nhà tắm một cái. Nếu bạn có bao giờ dùng sản phẩm của hãng Đô này, thì có thể bạn đã đoán mà nó có phần với stove, drove và clove chẳng hạn. Nhưng thực tế là nó có phần với love, glove và shove. Dove. Và hãng Dove ấy, họ đã thực hiện chiến dịch về đẹp thực sự với các người mẫu bình thường và các ảnh không được sửa bằng Photoshop. Còn phần mềm Photoshop nó thuộc về hãng gì nhỉ? Adobe. Ba âm tiết đấy. Adobe. Ok, xem máy tính chán quá rồi. Mình lại ra ngoài đây mua đồ thể thao. Hãng này, nó gây một ít sự bất đồng giữa người Bắc Mỹ và các quốc tịch khác nói tiếng Anh. Bởi vì mấy nước đó, họ đọc nó khá chuẩn theo kiểu tiếng Đức, Adidas. Còn người Mỹ và người Canada lại nói Adidas. Mình không biết vì sao, Adidas. Còn một hãng cạnh tranh với Adidas là hãng Nike này. Nó cũng gây sự bất đồng giữa người Anh và người Mỹ vì người Anh đọc là Nike. Và mình xin được nói là trong sự bất đồng này thì người Mỹ đúng. Bởi vì Nike là một hãng Mỹ, tên của nó xuất phát từ một vị thần Hy Lạp. Tên đó cũng đọc là Nike. Cho nên mỗi lần đang nghe người Anh nói Nike thì cứ thấy sai.
Nhưng nếu bạn sang Anh thì cứ đọc là Nike đi cho dễ hiểu. Còn một hãng nữa cũng gây sự bất đồng giữa người Anh và người Mỹ là Nikon. Người Anh đọc nó giống tiếng Nhật hơn Nikon, còn người Mỹ đọc là Nikon. Và nếu bạn đã theo dõi các video của Dan thật kỹ thì bạn biết là Dan không dùng Nikon đâu mà là Canon. Không phải, Canon. Hãng này thì người Anh và người Mỹ đồng ý. Phát âm của nó giống hệt súng thần công Canon. Canon. Còn một thương hiệu cuối cùng, gần đây nó mới rất phổ biến ở Việt Nam, Uber này. Mình muốn tiết lộ với các bạn rằng mặc dù nhìn tên này có vẻ cùng một nguyên tắc phát âm với University và Unit chẳng hạn, nhưng nó được đọc là Uber, chứ không phải Uber. Uber. Và bây giờ mình sẽ bắt Uber về nhà hẳn. Và thế là xong, mình kết thúc video ở đây. Nếu bạn còn thắc mắc về hiệu xe nào hoặc hiệu thời trang cao cấp nào thì hãy xem 2 video của Kenny Andy. Hoặc là nếu thắc mắc về Facebook và Skype thì xem video cũ này của Dandy. Và bây giờ mình muốn nói một chút về nhà tài trợ của video này. Elsa, ứng dụng chỉnh sửa phát âm tiếng Anh mà hàng nghìn người Việt đã lựa chọn. Canon. Canon. Bạn có thể thử dùng nó miễn phí trong vài ngày khi tải nó tại Google Play hoặc the App Store. Sau đó, nếu bạn muốn sử dụng tiếp thì hãy vào trang elsaspeak.com/Dan Howard và thực hiện 3 bước ở đây để thanh toán bằng giá được giảm từ 10 đến 80%. So, check out Elsa and good luck!